Xin chào các bạn, hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn cách gói chả đầu heo thơm, ngon, hương vị đậm đà, thịt không bị khô, giòn, dai mà lại rất là dễ làm. Ở đây mình sử dụng tổng cộng là 2 kg, gồm 2 cái lỗ tai heo 1 kg, 300g da, nửa ký thịt. Thịt ở đây mình sử dụng là thịt bắp chân giò và thịt ba rọi đã được lóc bỏ đi cái phần da. Nếu các bạn sử dụng thịt nạc vẫn được nhé. Lỗ tai heo và da heo các bạn mua về, các bạn cạo sạch cái phần lông đi. Các bạn chẻ cái phần lỗ tai heo ra cho mình dễ cạo bỏ cái chất bẩn bên trong. Cái phần bên trong nó rất là nhiều bẩn. Sau khi cạo xong, các bạn sẽ rửa thật sạch với nước lạnh. Cuối cùng các bạn sẽ rửa cái phần thịt này với nước giấm muối để loại bỏ cái mùi hôi và làm cho cái phần thịt này được thơm ngon hơn. Sau khi rửa xong, mình để cho ráo nước và bắt lên bếp một cái nồi nước lạnh. Mình cho vào nồi nước này hành tím và gừng để mình luộc cái phần lỗ tai heo và da heo. Cái phần hành tím này và gừng sẽ làm cho cái phần lỗ tai heo và da heo của mình được thơm hơn, nó khử đi cái mùi hôi của thịt heo. Các bạn cho lỗ tai heo vào lúc nước nó còn nguội nha. Các bạn cho vào lúc nước nguội sẽ làm cho cái phần lỗ tai heo của mình được trắng hơn. Tiếp theo mình sẽ cho phần da vào trong này luôn. Và cả phần thịt nạc nữa. Thịt này mình chỉ luộc cho vừa chín tới thôi nha, để mình giữ được cái độ ngọt của thịt. Mình không có gói bằng thịt sống, bởi vì nếu mình để thịt sống á, khi mình xào á, thịt sống nó sẽ dễ ra nước hơn. Khi luộc các bạn muốn cho cái phần lỗ tai heo và phần da heo nó được trắng á, các bạn sẽ cho một xíu giấm vào nồi nước luộc này. Bây giờ mình sẽ vớt thịt của mình ra nè. Thịt mình lúc này chỉ mới vừa chín tới thôi. Sau khi mà vớt hết thịt ra, mình sẽ tiếp tục luộc cái phần da heo và lỗ tai heo này cho nó chín. Thường cái thời gian mà mình luộc để mà cái lỗ tai heo này chín đó là tầm khoảng 20 phút đó. Để chắc ăn hơn, các bạn muốn nó chín chưa, các bạn sẽ sử dụng đũa để mình ghim nè. Mình ghim mình thấy cái đũa mình nó ghim xuyên qua cái lỗ tai heo, như vậy là lúc này nó đã chín rồi đấy. Tiếp tục mình sẽ vớt cái phần lỗ tai heo này ra. Khi mà mình vớt cái phần lỗ tai heo và phần da này ra, mình sẽ ngâm nó vào một cái thau nước lạnh. Ở trong thau nước này mình sẽ cho nước đá vào. Mình cho nước đá vào như vậy sẽ làm cho cái phần lỗ tai heo mình nó sẽ được giòn hơn. Các bạn ngâm đây khoảng 15 phút nha. Sau khi ngâm khoảng 15 phút thì mình sẽ tiến hành xắt cái phần thịt lỗ tai heo và da heo này. Cái phần thịt thì mình chỉ xắt miếng vừa ăn thôi, các bạn đừng xắt quá mỏng. Xắt quá mỏng sẽ làm cho cái phần chả của mình nó bị khô. Còn nếu các bạn xắt dày quá thì lúc mình ăn á, nó rất là cứng, nó bị dính răng mình á. Tiếp theo mình sẽ xắt cái phần lỗ tai heo này. Cái phần lỗ tai heo này mình sẽ xắt mỏng nè. Nếu như bạn nào muốn ăn mà nó giòn và nó dai nhiều hơn á, thì mình có thể xắt cái phần da heo và lỗ tai heo này nó dày lên xíu. Cái phần da heo này mình cũng xắt mỏng giống như phần lỗ tai heo. Sau khi xắt xong mình sẽ tiến hành ướp cái phần lỗ tai heo và phần thịt. Ướp ở đây là mình sẽ ướp 1 muỗng cà phê tiêu. Tiêu thì các bạn nhớ rang lên trước nha. Nếu rang lên thì phần nó sẽ thơm hơn. 2 muỗng cà phê hạt nêm, 2 muỗng cà phê đường, 1/4 muỗng muối và 1 muỗng bột ngọt nếu bạn nào ăn bột ngọt được. 2 muỗng cà phê nước mắm. Các bạn nhớ muỗng cà phê mình múc đầy nha.
Và mình sẽ cho vào đây cái phần tỏi mà mình đã phi vàng lên. Cho cái phần tỏi phi vàng lên này thì làm cái phần chả của mình nó rất là thơm. Sau khi cho gia vị vào, các bạn sẽ tiến hành trộn gia vị này với cái phần lỗ tai heo và phần thịt. Trong quá trình các bạn trộn, các bạn nhớ bóp cho mạnh tay xíu nha. Khi các bạn bóp mạnh tay như vậy á, thì cái phần lỗ tai heo này và phần thịt nó sẽ ngấm đều gia vị, nó làm cho cái hương vị của mình nó được đậm đà hơn. Nếu các bạn có thời gian thì mình sẽ ướp cái này khoảng 30 phút nha. Sau khi mình ướp khoảng 30 phút thì bây giờ mình sẽ cho cái chảo lên bếp và mình cho vào đây là giấm và nước. Mình không xào với dầu nha, mình chỉ xào với giấm và nước. Mình sẽ cho cái phần da heo mà mình để riêng lúc nãy vào, mình xào trước. Các bạn xào cái phần da heo trước này á thì sẽ làm cho cái phần da heo nó ra được nhiều nhựa, nó làm cho chả của mình nó có cái độ kết dính và cái độ dẻo. Khi các bạn xào, các bạn nhớ đừng có vặn lửa lớn quá nha, vì mình xào cái phần da heo này nó sẽ ra nhựa, và mình để lửa lớn quá thì nó sẽ dễ bị khét. Mình xào bây giờ phần da heo nó ra nhựa rồi nè. Tiếp theo mình sẽ cho cái phần lỗ tai heo và phần thịt mà mình đã ướp lúc nãy vào, mình xào chung. Xào chả đầu heo này, nếu mà bạn nào thích, mình cũng có thể cho nấm mộc nhĩ hoặc cà rốt vào mình xào chung để cho nó đẹp. Nhưng nhà mình thì chỉ ăn thịt với da heo, đầu heo thôi, chứ không có để nấm vào. Nếu mà các bạn để nấm vào thì lúc mà trước khi chuẩn bị xào xong khoảng 5 phút á, các bạn sẽ cho phần nấm vào. Nếu mà các bạn cho sớm á, nấm nó sẽ dễ bị mềm. Các bạn nhớ xào đều tay nhé. Và các bạn cũng nhớ là mình đừng có để lửa to quá. Nếu các bạn để lửa to quá là rất là dễ bị khét, do cái phần nhựa từ cái da heo và lỗ tai heo nó ra. Các bạn cũng đừng để lửa nhỏ quá. Nếu mà để lửa nhỏ sẽ làm cái phần chả này của mình nó bị khô. Các bạn nên để lửa vừa thôi. Sau khi mình xào cái phần chả này nè, mình thấy nó ra nhựa, nó có hơi quyện lại vào với nhau rồi đó. Cái mình sẽ để vào đây là tiêu hột, khoảng 2 muỗng cà phê. Tiêu hột này mình cũng rang lên trước nha, mình rang nó sẽ làm thơm cái phần chả hơn. Mình xào đây thêm khoảng 5 phút nữa nha các bạn. Cái phần chả mình lúc này nè, nó ra nhựa, nó có cái độ dẻo, độ kết dính lại với nhau là được rồi đó. Mình chuẩn bị tắt bếp nha. Bây giờ mình xào xong rồi, mình sẽ gói cái phần chả này. Ở đây mình sẽ sử dụng cái bọc 1 kg. Mình cắt cái phần 2 cái góc nhọn ở dưới cái bọc và mình lót vào đây một cái miếng lá chuối để cho cái phần chả mình nó được thơm cái mùi lá chuối hơn. Mình sẽ múc cái phần chả cho vào trong cái bọc này. Khi các bạn cho cái phần chả này vào bọc ni lông, các bạn nhớ là mình đừng có cho đầy bọc nha. Các bạn cho khoảng 2/3 bọc thôi. Sau khi cho vào được khoảng 2/3 bọc nè, mình sẽ tiến hành mình cuộn chặt cái miệng bọc lại để một hồi mình nắng á, cái phần thịt ở trong nó không có bị rơi ra ngoài. Sau khi cuộn xong, các bạn sẽ nắn cái đòn chả. Mình nắn đòn chả cho nó có hình dạng giống như là cái đòn bánh tét vậy á. Trong lúc nắn các bạn nhớ siết chặt tay nha, để cái đòn chả mình nó được dẻ hơn. Sau khi nắn cái đòn chả xong, mình sẽ tiến hành gói đòn chả. Mình gói đòn chả này giống như cách mình gói bánh tét vậy á. Mình cuộn tròn cái đòn chả lại.
và mình cuộn dây thun vào giữa của cái đòn chả. Bây giờ mình gói cái đầu của đòn chả nè. Mình gói là mình gói y hệt như mình gói bánh tét luôn vậy. Nếu như nhà bạn nào có khuôn thì mình sẽ cho vào khuôn, sau đó mình ép thì nó sẽ dễ hơn á. Nhà mình thì không có khuôn, mà mình gói thì cũng không có được đẹp lắm mấy bạn ơi. Đầu phía trên này mình cũng gói tương tự những cái đầu phía dưới mình gói lúc nãy. Hoặc là nhà bạn nào có cái chai nước suối á, mình cũng có thể cắt nửa chai nước suối ra, rồi mình ép cái phần chả này vào trong chai nước suối cũng được luôn á. Đòn chả của mình đã được gói xong rồi nè mấy bạn. Mình sẽ dùng dây bẹ, mình buộc dọc xuôi theo đòn chả. Mình cuộn cái nút thắt này để cố định cọng dây bẹ nè. Sau khi cuộn dọc theo đòn chả thì mình sẽ dùng dây bẹ này mình quấn xung quanh cho đến hết đòn chả. Khi các bạn quấn thế này, làm đòn chả của mình lúc gói xong nó được dai và dẻ hơn. Nhưng mà các bạn nhớ là đừng siết chặt quá nha. Nếu các bạn siết chặt quá sẽ làm đòn chả của mình nó bị cứng, nó không có được dai mềm đâu nha. Chả sau khi gói xong, các bạn để cho thiệt là nguội. Sau đó mình cho vào ngăn mát của tủ lạnh khoảng 5-6 tiếng là mình có thể dùng được rồi. Sau khi để tủ lạnh khoảng 6 tiếng, bây giờ mình lấy ra mình cắt xem thử nha. Khi cắt có cảm giác dẻo và dai. Chả đầu heo của mình trắng là do lúc mà mình luộc lỗ tai heo và da mình có để thêm một xíu giấm vào nước luộc. Nhìn chả đầu heo rất là hấp dẫn và có mùi thơm của lá chuối nữa. Với cách gói chả đầu heo này cũng rất là đơn giản và dễ thực hiện phải không mấy bạn? Mấy bạn có thể làm cho người thân và bạn bè mình cùng thưởng thức nhé. Còn bây giờ mình sẽ cắt miếng chả đầu heo này ra xem thử. Chả có độ dai, mềm dẻo. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Nhớ đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé. Goodbye.